guys, welcome to my channel. Chào mọi người, thì tên mình là Tâm. Thì đây sẽ là cái vlog đầu tiên của mình. Thì cái chủ đề ngày hôm nay mình chọn cho một chủ đề đầu tiên đó chính là 5 loại kẻ mắt mà mình thích nhất và mình cảm thấy nó rất là dễ dùng và độ bền màu nó rất là lâu. Thì cái vlog này chỉ là recommend cho những bạn mà muốn tìm những loại waterproof liquid eyeliner mà bền màu rồi dễ kẻ, và cũng có một số cái rất là dễ cho những bạn mới bắt đầu ấy. Thì đấy, thì đây là vlog đầu tiên cho nên là sẽ có một vài cái không được chuyên nghiệp và mình sẽ nói nó không được chỉnh chu cho lắm, thì các bạn thông cảm cho mình nha. So let's get started. Thì cái cây đầu tiên mà mình sẽ nói đến chính là cây ink liner của Kat Von D. Thích nhất luôn, vô cùng, và có nghĩa là chưa thấy cái cây nào thứ hai mà mình cảm thấy là vượt qua là cây này mình luôn thích nhất. Mình đã dùng đến cây này là cây thứ 3 rồi. Thì cái này là mình mua là Super Black. Mình không nhớ nữa, nhưng mà cái đợt mình mua là 28 đồng hay 32 đồng gì đấy, mình không nhớ rõ. Nhưng mà vừa check trên web thì nó ghi là có 30 đồng thôi. Cây này thì có cái ưu điểm là cái bút của nó là dạng dạ ấy. Nó là dạng dạ. Thì cái ưu điểm của cái dạng này mình thấy được là thứ nhất là khi mà mình đóng vô này, lắm lúc mình cầu thả ấy, nhiều cây nó là dạng, mình không biết là cây nó không phải là dạng dạ như thế này, nó đóng vào mà nó toẽ ra luôn. Cái này thì không bao giờ bị toẽ. Và cái ưu điểm thứ hai là chính vì là cái kiểu như vậy á, mình vẽ nó rất là dễ, các cái đường sắc nét nó rất là dễ. Và cái ưu điểm thứ ba là trên mắt của mình nó có thể giữ đến 24 tiếng. Và bạn mình nói là làm lúc chúng nó đi chơi về rồi chúng nó ngủ qua đêm, chúng nó không tẩy trang mà nó vẫn còn trên mắt. Siêu đỉnh luôn. Thì mình sẽ test 5 cái trên tay của mình. Thì cái này là cái đầu tiên của cái ink liner. Thì mình vừa nói về ưu điểm rồi, thì bây giờ mình sẽ nói về nhược điểm của cái này. Cái này nhược điểm của nó mình thấy duy nhất là nếu như mình không có để nó, khi mà mình dùng xong mình không có để như vậy á, thì một lúc sau khi mà mình dùng thì nó sẽ không ra được mực. Mình thấy hình như là xảy ra với tất cả các loại kẻ mắt khác chứ không riêng gì cái này. Cho nên là mọi người khi mà dùng xong thì nhớ dốc đầu như vậy nha. Thì đấy là cái nhược điểm duy nhất mà mình thấy được. Còn ngoài ra thì mình chưa nhận ra hay là gì đó thì mình chưa biết. Thì đó, đây là Kat Von D Triple Black Ink Liner. Cái tiếp theo mà mình muốn nói về là cái cũng là Kat Von D, nhưng cái này là Tattoo Liner. Tattoo Liner cũng là Triple Black, mình mua hầu hết là Triple Black. Triple, it's not triple but Triple Black. Cái này thì mình vừa không nhớ mình diễn tả những cái chổi này như thế nào. Vừa nãy thì là chổi dạ, thì mấy cái dòng chổi này là gọi là chổi lông à? Mình không biết, nhưng nó là dạng có rất nhiều những cái tơ lông rồi. Cái này mình cũng bị toẽ ra rồi nè. Thì đó, tại vì khi mà mình đóng kiểu mình vội, mình đóng nhanh ấy, lắm lúc nó toẽ ra, cho nên là mình không thích dùng mấy loại như vậy, nó rất là khó chịu. Nhưng mà cái này dùng cũng khá là ok đối với mình. Cái này thì cũng dễ vẽ, cái này thậm chí nó nhẹ hơn cái kia, nó dễ vẽ hơn, nó dễ lướt những cái đường nét hơn, nhưng mà nó giữ màu, nó không có bền trên mắt mình. Chỉ tầm khoảng, nếu như mà là mùa đông thì có thể giữ đến 7-8 tiếng, nhưng mà mùa hè, kể cả khi mình đã dùng eye primer rồi, thì nó cũng chỉ giữ đến được khoảng 3-4 tiếng cho mình thôi, là mình lại phải top up lại. Cho nên là mình khá là ít dùng cái cây này, nhưng mà mình vẫn thích, vẫn nằm trong 5 loại cái mắt mà mình thích. Thì đó, thì mình sẽ test nó trên cái này của mình, cái gạch thứ 2. Nó cũng không khác với cái kia là mấy đâu, nhưng mà mình sẽ làm như vậy để tí nữa mình sẽ cho thấy độ waterproof của
độ lâu trôi của 5 cái này luôn. Thì đó, thì that's all. Và cây thứ 3 mà mình sẽ nói đến chính là Stila. Như là mọi người biết thì Stila rất là hot về những cái clear liquid eyeshadow. Trời ơi, mình rất thích luôn. Nhưng mà hôm nay mình không có đánh trên mắt của mình. Stila thì khi mà mình đọc những cái top 5 like top 5, top 10 liquid eyeliners waterproof á, thì Stila luôn luôn nằm trong những cái đó, cho nên là tất nhiên là mình sẽ muốn thử. Thì cái Stila này, cái chổi của nó cũng là chổi dạ. Cái này đường nét khi mà mình vẽ thì nó thanh thoát hơn, nó cũng dễ dùng. Đại khái là cũng khá giống với cái Kat Von D ink liner, nhưng nó độ bền màu thì cũng chưa bằng Kat Von D. Thì mình cũng vẫn rất thích cái này, vì nếu mà so thì cái này dễ vẽ hơn cái tattoo ink liner, cái ink liner thôi, không có tattoo. Cho với những người mới dùng thì cái này dễ dùng hơn là cái Kat Von D. Đối với mình là như thế, còn với người khác như thế nào thì do bản thân các bạn trải nghiệm. Tại vì mình thấy cái này nó dễ vẽ hơn. Thì đó, thì nhược điểm của nó là nó dễ trôi hơn cái ink liner thôi, nhưng mà nó vẫn giữ khá là lâu. Thì mùa hè thì nó giữ khoảng 6-7 tiếng khi mà mình đã dùng eye primer. Còn nếu như mà mùa đông thì có thể giữ đến 12 tiếng đấy, rất là lâu. Mình cũng khá là thích cái cây này. Thì mình cũng sẽ vẽ nó vào đây, rồi lát nữa mình sẽ check. Thì đây, cái này là Intense Black. Cái dòng kẻ mắt thứ tư mình muốn nói đến chính là của Too Faced, The Better Than Sex. Thì cái này nhá, nó còn vô cùng dễ vẽ hơn cả cái Stila. Cái này là chổi lông. Chổi lông mình cảm giác là nó sẽ dễ vẽ hơn là chổi dạ hay sao ấy. Mình thấy mỗi lần mà mình kẻ bằng chổi lông giống cái này nhá, với cái tattoo liner của Kat Von D á, nó đều là chổi lông. Nó rất là dễ vẽ, nó lướt rất là dễ, và mình cảm thấy nó dễ vẽ cho nhất là với những bạn mới tập vẽ nhá, nó rất là dễ vẽ luôn. Cho nên là mình rất là thích ở điểm đấy, cho nên là mỗi khi mà mình vẽ ở bên trong lòng mắt các thứ này, bên trên chỗ này thì mình sẽ sử dụng cái này. Còn nếu mà đuôi mắt thì mình sẽ sử dụng ink liner, tại vì mình muốn nó lâu trôi hơn. Cái này nó có ưu điểm là dễ vẽ này, rồi nó vẽ được những cái chỗ mà khó vẽ thì tại vì nó mướt á, cho nên là mình vẽ rất là dễ. Nhưng mà cái khuyết điểm của nó là nó chỉ giữ được, mình thấy độ bền màu của nó, độ bền chỉ được khoảng 3-4 tiếng cho ngày hè, 6-7 tiếng cho mùa đông thôi. Và cái này nó là chổi lông ấy, cho nên là khi mà mình quá vội thì mình rất dễ bị toẽ như vậy nè. Của mình nó bị toẽ là các bạn có thể thấy, cho nên là mình không có thích. Khi mà mình nhìn thấy nó bị toẽ này thì mình khóc ấy. Thì cái này mình rất là recommend cho những bạn nào dễ dùng, nhưng mà nhớ khi đóng nắp vào mình phải thật là cẩn thận. Và đây mình sẽ test nó trên tay mình lần đây. Cái này cũng là Deepest Black. Here. 4 cái lần lượt theo thứ tự của mình. Làm sao nó khó nhìn vậy ta? Đó, thì cái thứ 5 mà mình nói đến sẽ là cây của Fenty Beauty của Rihanna. Thì trời ơi, Rihanna là my idol. Mình rất thích cái highlighter của Fenty Beauty, trời ơi. Nhưng mà mình không thích cái primer của nó, tại vì trời ơi, khi mà nó trên mặt mình nó rất là khô, nó khô rất là nhanh ấy, rồi nó chóc hết cả da mặt ra. Nhưng mà cái kẻ mắt của Fenty Beauty khá là ok. Cái này thì đầu của bút cũng là dạ, là điều mình rất là yêu thích. Thì cái bút này có ưu điểm là
giữ màu rất lâu. Mình thấy giữ màu lâu chỉ sau cái ink gì quên mất rồi, ink liner của Kat Von D thôi. Siêu đỉnh, giữ màu cũng siêu đỉnh, nhưng mà vẽ đuôi rất khó nha. Cái này khuyết điểm của nó là khi mà bạn chỉ thực sự là bạn vẽ lâu rồi bạn vẽ được cái bút này, không thì nó khá là khó vẽ. Làm lúc mình vẽ mà nó khô nhanh quá ấy, thì mình không có sửa được. Đấy là lý do mình rất sợ dùng bút này, rất là hên xui đối với mình. Tại vì mình cũng vẽ không có giỏi lắm, nhưng mà mình luôn cố gắng mỗi ngày. Thì đó, mình sẽ test nó ở đây. Đó. Thì cái này là Cause I'm Black. Đúc. Thì bây giờ mình sẽ test cho mọi người xem là cái độ bền của cái 5 cái kẻ mắt này nha. Thì mình sẽ kì nó đầu tiên. Đây là mình kì nhẹ nha. Và đây là mình sẽ kì mạnh. Thì nó có xu hướng là không có bị sao hết. Mình sẽ kì mạnh hơn một chút nữa. Thì có thể thấy là cái Stila nó bị nhạt màu hơn một chút. Và mấy cái kia thì nó cũng không có trôi đi là bao ấy. Và bây giờ mình sẽ cho thêm một xíu nước vào để xem cái nào đi nhanh hơn. Và các bạn có thể thấy cái Better Than Sex là nó đi luôn rồi. Còn cái ink liner vẫn như vậy. Cái Fenty Beauty vẫn như vậy. Mình sẽ kì mạnh hơn một chút. Wow. Các bạn có thể thấy là cái ink nó vẫn còn nguyên ấy. Gần như là vẫn còn nguyên. Còn hầu như tất cả là đã trôi hết rồi. Thì đó, đây là 5 loại kẹp mắt mà mình nói cho các bạn ngày hôm nay. Cái thứ nhất là ink liner, tattoo liner, intense black của Stila, the Better Than Sex của Too Faced, and then the Cause I'm Black của Fenty Beauty. Cái thứ 6 mà mình muốn nói đến chính là cái Epic ink liner của NYX. Cái đó mình cũng rất là recommend cho tất cả mọi người. Nhưng cái đấy cũng hơi khó vẽ cho những bạn mới tập vẽ. Bản thân mình thấy nó hơi nó rất là khó chỉnh ấy. Khi mà mình vẽ xong thì nó đã khô rồi cho nên rất là khó chỉnh. Thì vlog ngày hôm nay của mình thì chỉ có dừng lại ở đây thôi. Hy vọng các bạn thích và ủng hộ mình cho những vlog tiếp theo. Mình không biết là nếu mình có đủ rảnh để mình làm cái vlog tiếp theo không, nhưng mà mình cũng sẽ cố gắng làm để một phần là cũng giết thời gian rảnh nếu như mà mình chưa quay lại với công việc và chưa quay lại với việc học tập. Thì đó, nếu các bạn thích thì like and subscribe. That's all. Thank you for watching and see ya for the next one.